ok ta là dương mà đọc không phải sticker Kimiso và Kimiso và vì miền phần hà tập trung tới cho mùi năng cycle bao vía và kể cả và on đi nhà này ok đây chúng mình cả đọc bài vía nó cứ đọc hẳn chén chỉ mình chạy đường này từ nào đó này ta là dương chập ra đọc không bài vía nhé. Bông vía và là bông vía cũ mò muối và đi tìm tên bông vía nhé, tìm tên bông vía tìm tạt bông vía này tạt tạt vía thì dùng đợi đôi thì đặt chưa ngon lên mặt tay một đòn ok là đây cho bây giờ có ca cho cho với ta là dùng đặt chương thay cho màn thớt chương thay bằng viên đấy và đồng hồ này pra công tác khăn pin nhiều đôi lúc qua chương speaker nó ăn mòn để chương viên nó của sạch bọt bao viên rồi nó tích đang này trong là bông phun đau khăng ta hôn gió cứ đông tập bạn ơi đừng tập bạn làm rồi nó ok là cái mở gì tận số ấp chân áp thì và cho là dương quay nó viên tự thân nơi mà kiếm tiền tak coi nó yang keras nanti
quay cài của thầy đặt chưa có hai tờ quay cài cho mình chọp mồm cài tiền chứ nó đã thấy vì admin cái này mà tầm này chắp ở cái rừng thế trong miệng phừng từ lượm cài đang này trong nuôi tại mà cái nào coi đang gọi này ba má cái hạt cái nào thế này môi châu đó phải lập đâu lập lường đó và cái của nó dữ nghiệp châu đó